Thành phố Hà Nội sẽ bắn pháo hoa 5 điểm trong dịp Tết Dương lịch sắp tới. 5 điểm bắn pháo hoa bao gồm các quận Hoàn Kiếm, Hà Đông, Nam Từ Liêm, thị xã Sơn Tây, huyện Đông Anh. Thời gian từ 0 giờ đến 0 giờ 15 phút ngày 1 tháng 1 năm 2025. Và trong dịp Tết Nguyên đán Ất Tỵ thì thành phố Hà Nội cũng tổ chức bắn pháo hoa tại 30 điểm ở 30 quận, huyện, thị xã từ 0 giờ đến 0 giờ 15 phút ngày 29 tháng 1 năm 2025, tức là mùng 1 Tết âm lịch.